Hôm nay thấy có nhiều người đến cái khu vực biển này để cái còn sót lại của cơn bão đó chính là bới ở trong cái đống này để tìm kiếm. Ở tận phía bên trên xa xa kia thì cũng còn rất là đông người luôn. Cái bờ biển này nó cũng dài cho nên là người ta cứ rải rác mà nhặt thôi. Ai cũng một cái xô hoặc là một cái bao tải. Đây là một cái quán bar của bên Trung Quốc này. Nhìn cái tấm bảng biển kìa, KTV kìa, những cái tấm đèn LED đã rơi hết ra ngoài. Cái quầy hàng mà gần như là đã gãy hết những cái thanh đỡ. Đây, những cái nóc thì cũng bị rách hết rồi này. Hai cái xe này thì đã phủ lên rồi mà cũng không tránh khỏi là không tránh khỏi cái việc là bị ảnh hưởng sau khi cái cây này nó đổ sập xuống. Họ điều động rất là nhiều công nhân để dọn dẹp cùng lúc với nhau. Ở đây riêng cái khu vực này thôi, mặc dù là chỉ có một cái gốc cây thôi nhưng mà mình đếm được phải trên 10 người. Những cái xe công cộng, những cái chiếc xe người ta để qua đêm. Quý vị khán giả thân mến, hiện tại đây Linh đang có mặt tại thành phố Đông Hưng của Trung Quốc. Thành phố Đông Hưng là một thành phố biên giới sát với thành phố Móng Cái của Quảng Ninh, Việt Nam. Và hôm qua thì cơn bão Yagi đã bắt đầu tiến vào Vịnh Bắc Bộ cũng như là đi sâu vào đất liền của Việt Nam. Tính đến cái thời điểm hiện tại thì cơn bão Yagi đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới. Tuy nhiên là những cái tác hại của nó gây ra thì cũng rất là nặng nề và nghiêm trọng. Mặc dù là thành phố Móng Cái cũng như là thành phố Đông Hưng thì không phải là những nơi mà cơn bão trực tiếp đi qua. Tuy nhiên là hoàn lưu của bão thì cũng đã gây ra những cái ảnh hưởng rất là nặng nề. Nhất là vào thời điểm khoảng từ 10 giờ buổi trưa hôm qua cho đến khoảng 12-13 giờ buổi chiều ấy, thì lúc đó là theo những cảm nhận của mình ấy, là sức gió mạnh nhất và đã khiến rất là nhiều cây cối bị bật gốc. Bây giờ thì mình đang có mặt tại một khu chợ của thành phố Đông Hưng. Và đây đã đổ sập hoàn toàn những cái quầy hàng của những người dân bán hàng ở cái khu vực này. Bây giờ thì mình sẽ đi quanh cái khu chợ này cũng như là đi sâu hơn vào khu vực trung tâm thành phố để xem là ở bên thành phố này thì có bị ảnh hưởng quá là nặng nề hay không. Đây, mời các bạn đi theo mình. Những cái quầy hàng bị đổ sập và ảnh hưởng rất là nhiều đến cả những cái hàng hóa ở bên trong nữa. Đây là một cái quầy hàng mà gần như là đã gãy hết những cái thanh đỡ. Đây, những cái nóc thì cũng bị rách hết rồi này. Đó. Bây giờ thì những người dân, những người bán hàng thì họ đang đến và sửa lại. Mình thấy là không có một cái quầy hàng nào còn nguyên vẹn cả. Tất cả đều đã bị gãy đổ xuống, đổ sạp xuống hết cả ngoài con đường. Đây đều là những cái quầy hàng của người Trung Quốc. Và chỗ khu vực này là họ bán cho khách du lịch. Khách du lịch Trung Quốc mọi người ạ. Không có quầy nào là đỡ được cái cơn bão này cả. Mặc dù là họ chăng vào cũng khá là cẩn thận đấy. Mấy cái quầy bên này thì đỡ hơn. Mấy cái quầy bên này thì đỡ hơn. Còn mấy cái quầy mà bên sát với cái bức tường rào này thì gần như là đều bị đổ sập và gãy hết cả những cái thanh này rồi. Những cái thanh này thì cũng không phải là quá là chắc chắn đâu. Với cơn bão hôm qua thì những cái thanh này nó chả là cái gì cả. Những cái thanh như này thì làm sao mà đỡ được. Những cái thanh nhôm. Như một bãi chiến trường. Đấy là họ đã dọn từ sáng rồi đấy. Nếu mà mình qua sớm hơn ấy, thì có lẽ là nhìn nó còn khủng khiếp hơn rất là nhiều. Cơn bão Yagi được coi là cơn bão 60 năm mới có một lần của Việt Nam. Tất cả là đều vào năm Thìn.
Những cái bạt này gió quật cho rách hết rồi mọi người ạ. Không biết là ảnh hưởng đến hàng hóa có nhiều không thôi. Bây giờ mình sẽ tiếp tục đi đến một cái con đường khác ở trong khu vực của thành phố để xem là những cái con đường khác của cái thành phố này thì có bị ảnh hưởng nhiều không. Ở cái con đường này thì mình thấy là có khá là nhiều những cái cây cao và lá cây, tán cây rụng xuống bên đường cũng rất là nhiều. Trên này thì có một cái đội công nhân của Trung Quốc thì họ đang làm những cái nhiệm vụ dọn dẹp. Ôi, những cái cây này rất là lớn đấy. Nhìn thân cây rụng rời này. Đó. Và ở đây thì họ đang dùng cái xe cẩu để mà cắt tỉa cành ở tận bên trên. Đây, có những cái đài của bên Trung Quốc người ta đến quay phim. Đó. Chỗ này bị ảnh hưởng khá là mạnh. Mình không biết cây này gọi là cây gì, nhưng mà cái thân cây của nó thì cũng rất là lớn. Đây này, họ phải cưa bớt gỗ ra bởi vì là nó bị bật gốc. Cái này đã đổ lên cái ô tô. Hai cái xe này thì đã phủ lên rồi mà cũng không tránh khỏi là không tránh khỏi cái việc là bị ảnh hưởng sau khi cái cây này nó đổ sập xuống. Cái này thì bị nặng nhất rồi. Lốp đã xì hết rồi này. Họ điều động rất là nhiều công nhân để dọn dẹp cùng lúc với nhau. Ở đây riêng cái khu vực này thôi, mặc dù là chỉ có một cái gốc cây thôi nhưng mà mình đếm được phải trên 10 người. Từ sáng sớm thì những người này đã bắt đầu dọn dẹp trên các tuyến đường ở đây. Chặt từng cái cành nhỏ ra và đưa lên xe thôi. Mình vẫn đang đi dọc cái con đường này và rất là nhiều những cái cành cây nó bị gãy đổ xuống đường. Ở đây thì họ quay vào khá là cẩn thận bằng những cái tấm ruy băng màu đỏ này. Ở chỗ này thì mái tôn bị bật và rơi ra rất là nhiều đây, từ cái tòa nhà này. Đây, từ cái tòa nhà này. Và những cái mái tôn này thì nó đã bay từ phía bên trên xuống. Quá là nguy hiểm luôn. Đấy. Có những cái thì nó bay từ trên xuống và có những cái thì là nó là cái khu vực nó quay sẵn ở đây ấy. Và nó bị đổ sập xuống thôi. Người ta đã dùng cả cái tấm ruy băng đỏ này để quay hết từ cái vòng bên ngoài rồi. Đây này, những cái tấm biển hiệu ở trên tường này nó cũng đổ xuống luôn. Mình sẽ đi vào cái hướng ở bên trong này để xem là cái khu vực của những cái cơ quan nhà nước của bên này thì như thế nào. Chỗ này thì cũng có nhiều cây xanh nhưng mà những cái cây này thì có vẻ là khá là chắc chắn, không dễ bị bật gốc như những cái cây ở bên trên kia, giống như cái khu vực gần với Việt Nam. Mọi người thì đã lại bắt đầu ra tập thể dục rồi.
Đây, những cái xe công cộng, những cái chiếc xe người ta để qua đêm. Đó. Ở đây thì chưa kịp dọn dẹp rồi, vì những cái xe cộ vẫn còn đang đổ ở ngoài đường như thế này. Đây là những chiếc xe công cộng. Chỗ này là một đoạn đường với rất là nhiều những cái cây đẹp mắt. Có vẻ như là họ đã cưa những cái cành ở trên cao rồi. Đây này. Có cái thì là người ta đã cưa sẵn, và có cái thì bị ảnh hưởng của bão và làm cho bị gãy cành. Những cái chiếc xe công cộng đã bị cây nó đè lên. Hôm qua bão mạnh nhất là lúc khoảng ở đây vào khoảng tầm 10 giờ cho đến 12 giờ buổi trưa. Đó là cái khoảng thời gian mà gió quật rất là mạnh. Dọc con đường này thì bởi vì là cũng có những cái tòa nhà cao tầng ở cả hai bên ấy, cho nên là cái cây cối ở giữa này thì cũng không bị ảnh hưởng quá nhiều đâu. Mặc dù ở đây thì cũng có rất là nhiều cây xanh. Cái xe này đẹp ghê, Kiwi. Cái xe phun nước này thì có cái gì tròn tròn ở trên đấy nhỉ mọi người? Đi đâu cũng thấy công nhân môi trường dọn dẹp. Trên này có một cái cây, mặc dù nó không quá lớn đâu, nó đổ đè bẹp luôn cả cái chiếc xe rồi thế này. Hai cái con xe nhỏ này cũng đổ luôn. Trên này thì cũng đã bị chắn đường. Đổ kiểu gì mà lại cái xe này nó lại ở giữa đường thế nhỉ? Không biết là có phải là đổ vào ai mà đang đi lại không? Tại vì cái xe này tự dưng nó lại ở giữa đường như vậy. Ở đây đang có một cái chiếc xe cẩu. Có vẻ như là chỗ này bị ảnh hưởng khá là nặng này. Chỗ này thì nó là một cái khu của cái khu sân vận động của bên thành phố Đông Hưng. Và ở đây thì họ có những cái tóm lại là những cái nhà đa năng ấy. Và đây này, những cái lều trại ở gần khu vực này đã bị gió quật cho sập. Rất là nguy hiểm luôn cái khu vực này. Đấy, hoang tàn luôn. Họ đang phải dùng đến một chiếc xe cẩu để sửa lại cái nhà đa năng này. Đây là một cái quán bar của bên Trung Quốc này. Nhìn cái tấm bảng biển kìa, KTV kìa, những cái tấm đèn LED đã rơi hết ra ngoài. Chỉ có cái nó vẫn còn giữ được ở trên không thôi, chưa bị rơi xuống đất thôi. KTV. Đó, chỗ nào mà người ta làm cái cầu cống là người ta quay vào cẩn thận như vậy luôn. Có mỗi một tí cái ống cống mà người ta quay cẩn thận thế. Ở phía trước mặt mọi người đây là con sông Ca Long và nước đã lên rất là cao. Bên kia là Việt Nam này, bên kia là Việt Nam. Còn hiện tại thì mình đang đứng tại bên Trung Quốc. Ôi, đến cả những cái trụ đá kia kìa. Mọi người nhìn thấy không? Mà cũng bị gió quật cho đổ được. Sức gió phải nói là rất là mạnh. Bên này thì có một số những cái cành cây nhỏ nó bị đổ thôi. Và những cái chậu hoa ấy. Một cái quán cà phê rất là đẹp mắt này. Trời lại mưa mất rồi mọi người ạ. Đây đúng là ngày hội dọn dẹp. Mình sẽ lại phải tìm nơi trú mưa thôi. Mưa lớn quá. Đây, chỗ này đến cả cái cây đổ vào đèn ấy, sau đó là tất cả đều đổ xuống.
Bây giờ thì mình đã di chuyển ra đến cái vùng biển của người Trung Quốc. Chỗ này đến thành phố Móng Cái thì cách khoảng 30 cây. Và ngày hôm nay thì sau cơn bão mọi người đang ra cái chỗ khu vực biển này để mà nhặt hải sản trôi dạt vào bờ. Không hiểu là ở đây hôm nay thì mọi người sẽ nhặt được cái con gì đây. Thì bây giờ mình sẽ đi xuống bên dưới này để mà quay cho mọi người xem là họ nhặt được những cái loại hải sản gì. Không hiểu là cá, ốc hay là con ngao sò, ốc hến gì nữa. Mời mọi người di chuyển theo mình. Rất là nhiều những cái chiếc xe ô tô đang đậu ở trên cái con đường mà sát với bờ biển. Họ ra đây để mà đi nhặt những cái loại hải sản mà có lẽ là do cơn bão cho nên là hải sản trôi dạt vào bờ khá nhiều. Vậy nên là mình mới thấy nhiều xe cộ dừng ở đây như vậy. Và cũng rất là đông người đang ở phía bên dưới. Cả dọc cái bờ biển này nó rất là dài. Và cứ khoảng 100 mét là mình sẽ thấy khoảng 200-300 người tập trung ở dưới biển để mà chắc là nhặt ốc. Mỗi người cứ chuẩn bị một cái xô hoặc là một cái bao tải gì đó đây này, và đi xuống bên dưới nhặt. À, đây rồi. Nó là ốc mọi người ạ. Cái này là ốc đinh. Đây. Ai đó đã nhặt được cái số lượng ốc đinh này và họ đã đưa lên bờ để sẵn. Còn bên dưới kia thì vẫn còn rất là đông người đang nhặt. Bây giờ đã là buổi trưa rồi và gần như là họ sẽ không nghỉ trưa nữa mà sẽ nhặt xuyên buổi trưa. Ngày hôm qua thì cơn bão đã ảnh hưởng gián tiếp đến cái khu vực này. Và mình nhìn thấy là trong này thì cũng có rất là nhiều những cây cối đã bị đổ. Hiện tại thì cũng người dân ở đây họ cũng đang dọn dẹp. Để thử xem là cô này có một cái xô. Không biết là cô có nhặt được con gì không. Có nhặt được nhiều ốc không cô? À đây. Cô nhặt từ sáng à? Đây. Cũng được ít thôi mọi người ạ. Chưa được nhiều lắm. Sau trận bão lớn thì các loại hải sản nó bị bão đánh bay hết vào bờ. Wow, chị này chị được nhiều ốc quá. Đấy. Đúng nha. Wow. Toàn ốc. Vui quá. Chủ yếu là ốc chứ không có cá mấy. Ở bên Móng Cái, mọi người nhặt được cá nhiều lắm, nhất là cá vàng áng ấy. Không hiểu sao là bị trôi dạt vào bờ ở bên phía đảo Vĩnh Thực của thành phố Móng Cái và khu vực Trà Cổ á. Có những gia đình người ta nhặt được cả tạ cá luôn. Đua nhau nhặt. Ôi dồi ôi. Cái người đàn ông này đã bê được cả một cái thùng ốc rồi. Nhặt được cả một thùng ốc. Ôi dồi ôi. Đây. Còn nhà anh bên này thì anh cũng đã cả một cái bao tải nhỏ.
Đấy, nhặt được nhiều chưa? Wow. Đấy, cả một cái xe này rồi. Mọi người nhặt giỏi thật đấy. Rồi là đi 6 nha. Đấy, toàn là kiểu ốc như này thôi. Đấy, ai đó đã nhặt được cả một cái xô này. Khá là nặng đấy. Cô ơi, cô nhặt được nhiều chưa? À, một tí thôi. Cô này cô Trung Quốc. Bạn này nhặt được cả dép này. Thế là cả cái khu vực này chắc là buổi trưa này sẽ là ăn ốc rồi. Ai cũng một cái xô hoặc là một cái bao tải. Thấy ai cũng nhặt được luôn. Ở tận phía bên trên xa xa kia thì cũng còn rất là đông người luôn. Cái bờ biển này nó cũng dài cho nên là người ta cứ rải rác mà nhặt thôi. Bão đi qua thì gây thiệt hại. Nhưng mà đây là cái gọi là cái lộc còn lại của cái cơn bão đấy. Đó là hải sản trôi dạt vào bờ. Mọi người nhặt được khá nhiều đấy. Nhưng mà toàn loại ốc này thôi. Đấy. Ai đó đã nhận được cái số ốc này. 3 xô. Đấy. Người ta không có chỗ để, người ta để luôn vào trong ủng này. Ui, nặng đấy. Sau khi nhặt xong ấy thì họ sẽ đem về cho các thương lái này, người ta mua luôn tại chỗ. Không hiểu là 1 cân được bao nhiêu tiền nữa. Để thử xem nào. Khá là nhiều. Bây giờ thì họ đang chọn lọc ra những cái con còn tốt ấy, sẽ cho vào xô này. Sau đó là đem cân lên. Chủ yếu là ốc thôi. Ở chỗ này thì mình thấy có rất là nhiều vỏ của cái con sò mai. Và mấy người này thì họ đang bới để tìm ở bên xem là con nào còn sống không thì phải. À không, chủ yếu là họ sẽ nhặt được mấy cái con sò huyết thì đúng hơn. Có nghĩa là họ bới này lên và tìm cái con sò huyết. Ở trong này thì mình thấy là cái chị này, chị nhặt được nhiều loại lắm. Có ốc đinh này, có ốc đinh, có sò mai, sò huyết. Kia có phải ốc hương nhỉ? Cái con ốc xoắn xoắn này. Xong rồi thì đấy, không biết ở đây là con gì nữa. Mình không biết tên hết của tất cả các loại ốc này đâu. Cái con này con sò mai. Đây chắc là sò huyết. Đây này. Đó, vẫn còn ốc đinh. Ốc đinh là nhiều nhất. Họ đang bới ở trong cái đống này để tìm kiếm.
nhạt ốc lắm. Sau cơn bão Yagi đi qua thì có vẻ như là cái còn sót lại của cơn bão đó chính là hải sản dạt vào bờ. Vừa rồi thì mình đã đi quanh một vòng thành phố Đông Hưng, cũng như là đi ra bãi biển Vạn Mỹ thuộc Phòng Thành Cảng Quảng Tây Trung Quốc. Cơn bão này thì là một cơn bão rất là mạnh. Tuy nhiên thì thành phố Đông Hưng cũng như là khu vực Phòng Thành Cảng nói chung này thì đều không bị ảnh hưởng quá là nặng nề bởi cơn bão. Ở Trung Quốc thì nơi mà ảnh hưởng mạnh nhất phải nói đến đó là Hải Khẩu và đảo Hải Nam của Trung Quốc. Hiện tại thì đang trong quá trình mọi người đang dọn dẹp vệ sinh cũng như là sửa sang lại một phần nào đó những cái thiệt hại về nhà cửa hay là xe cộ thôi. Tiếp theo thì mình sẽ di chuyển đến những cái khu vực khác để mà mình quay thêm những cái tập khác về cuộc sống ở bên khu vực Quảng Tây này. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.